Hello, xin chào các bạn đã quay lại kênh của mình. Hiện bây giờ mình muốn giới thiệu với các bạn. Đây mình đang đứng ở ngay quảng trường độc lập của Malaysia. Các biểu tượng đó, biểu tượng phía trước đó là các anh lính Malaysia đánh đuổi quân Nhật. Gồm có 3 lính Malaysia đạp 2 người lính Nhật phía dưới. Bên trong cái khu vực đó thì Malaysia có 14 bang, có 4 bang là không có vua, còn lại 9 bang còn lại là có vua. 4 bang không có vua thì họ là thống đốc. Các bạn thấy. Còn đây là các mốc lịch sử tại biểu tượng đài. 1914 năm 1918 là chiến tranh thứ nhất, 1939 đến 45 là chiến tranh thế giới thứ hai. Malaysia độc lập năm 1957, năm 1948 là Malaysia, cái đức vua Malaysia Tách Bang qua bên Anh để mà xin nước Anh trao trả độc lập. Thì nước Anh đã trao trả độc lập năm 1957, chính thức độc lập của Malaysia năm 1957 nha các bạn. Rồi, xin chào các bạn, hiện bây giờ mình đang đi vô khám phá Hoàng cung Malaysia. Đây, đang đi vô đường này, đường đi vô Hoàng cung đây. Có vẻ thiết kế giống thiết kế của bên Ấn Độ các bạn ơi. Trên đỉnh mỗi tòa tháp đều có hông hình tròn và màu vàng thể hiện cho quyền lực. Cổng phía trước rất lớn, cổng chính đi vào hoàng gia. Đây các bạn thấy không? Và bên kia là tòa lộ đài chính, có đức vua bên trong. Đây là đất nước quân chủ lập hiến, có vua nhưng mà vua không có quyền lực chính thức mà tướng giống như là người nắm quyền lực, quản lý đất nước. Đây quán đường chính, đây động ra các bạn. Đây quán đường chính đây, đây là mỗi một công viên rất là rộng. Khi đi tham quan thì các xe đậu bên kia, sau đó là đi bộ vào đây. Đây có một bộ nồi. Phía trên cùng có những cái dòng chữ, đó là dòng chữ Malay, rất giống dòng chữ các tiếng của Ả Rập. Đây, cổng chính. Ủa mình có vào trong được không ta? Đứng đây thôi. Rồi mình chỉ đứng ở ngoài cổng được thôi, bên trong là có vị vua đang tại vị bên trong đó, là mình không vô công viên đó được nha các bạn. Đứng ở ngoài và mình chụp những anh cận vệ của tại thanh trị bên ngoài thôi. Cận vệ nè, lính hoàng gia đó, anh mặc áo trắng bên trong đó có súng. Ở trong chụp hình được kìa hả? Ồ, bên trong kìa, thấy ghê không? Quá rộng. Đây nè. Đây. Wow. Đâu là luôn đó. Đó, là rồi chính trên kia đó. Thấy không? Đây, đội lính này, lính hoàng gia. Rồi, các bạn, hello các bạn. Phía trước cổng thành đây, thấy rộng ghê không? Nắng quá các bạn ơi, 22 độ, độ hơi nóng, đi vận động xíu nữa. Thôi chụp với các anh lính nha.